Every flower I plant shall blossom. Every breath I take shall be full of love. Every dream I chase after shall lie within me. Ok, mình vừa mới tập xong, thế nên là bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị đồ ăn sáng và xách vở để đến trường. Tại vì cái nắng bây giờ nó đã là cái nắng của 11 giờ trưa và nó khá là chói chang ấy, thế nên là mình mới phải kéo rèm lại. Và bây giờ là phần yêu thích nhất trong buổi sáng của mình, đấy là nghe pháp của thầy Minh Niệm. Mình đang nghe cái chuỗi pháp thoại sống tỉnh thức và trí tuệ này được 8 phần rồi. Buổi sáng là cái buổi mà mình cần sự yên tĩnh nhiều nhất, thế nên là mình sẽ thường chỉ nghe pháp thôi. Mình không theo đạo Phật đâu, nhưng mà đây là một thói quen mà mình có chắc là được tầm 1 năm rưỡi đấy. Còn đây là một cái podcast siêu nổi tiếng của tiến sĩ Andrew Huberman, nếu như mà mọi người đã xem rồi, và nếu mọi người chưa xem thì mình rất recommend xem nhá. Cái podcast này kiểu nó nói về cách mình master bộ não của mình ấy, và làm sao để sử dụng bộ não của mình nhiều nhất có thể. Mình còn phải chạy thục mạng trong 2 phút để ra đây, tại vì trong lúc mải quay mình đã đi nhầm đường.
Bọn mình đã đi đến 5 cái quán cà phê rồi và không có một quán nào có chỗ ngồi cả. Thế nên là bọn mình quyết định đến một nhà hàng Trung Quốc để ăn. Hey, you take the picture and I'm gonna record us taking the picture. Okay. Charlie, can you tell me what you're gonna buy at the supermarket? Ice cream? So we have to go down first. That is underground and there's no service here. Thank you. Oh, we got your soto. Mình không muốn phải mua túi cho nên là mình đã nhét tất cả mọi thứ vào cái cặp này. Hai đứa bạn mình thì chúng nó còn đi chơi tiếp, nhưng mà vì mình phải nấu ăn nên là mình sẽ về sớm. Hôm nay cũng phải quay khá là vội, tại vì nếu mà không nhanh tay thì mặt trời sẽ lặn mất và 5 giờ chiều sẽ trông chẳng có gì nửa đêm. Trời ơi, mình xuống nhầm bến. Bây giờ mình phải đợi 20 phút nữa thì mới có chuyến tiếp theo để về. Kiểu mình chưa đến cái nhà ga này bao giờ ấy, nhưng mà nhìn nó rất là hay tại vì nó có rất nhiều graffiti trên tường. Đây phải là lần thứ N mình đi xuống nhầm bến rồi. Cái tàu đi từ trường của mình về nhà của mình thì nó chỉ đi qua 3 bến thôi. 3 cái bến đấy thì trông nó y hệt nhau, thế nên là mình luôn xuống nhầm một cái bến thứ tư. Bình thường nếu như mà mình lỡ tàu như này thì mình sẽ tự đi bộ về luôn. Từ đây về nhà mình thì cách tầm 4-5 cây. Và 4-5 cây mà đi bộ trong kiểu trời nắng đẹp ấy thì nó cũng khá là ổn. Bây giờ thì nó đã không còn là mùa hè nữa rồi và trời siêu siêu lạnh ý. Mình chỉ có thể ngồi đây co rúm và đợi tàu thôi. Trời ơi, cuối cùng cái tàu của mình cũng đã đến rồi. Ok, bây giờ thì mình sẽ nấu ăn. Đây là cái vụ tắm mẹ mình cho mình chả bao giờ dùng đúng công năng của nó cả. Mình toàn dùng nó để kiểu mùi đồ ăn không dính lên tóc mình ấy. Người có thể thấy đây là một bó rau cải canh rất là tươi nè, xanh gì luôn. Tặng hoa nè. Mình nấu gần xong món thịt rồi thì mình mới nhận ra một thảm họa, đấy là mình chưa bấm nút nồi cơm, thế nên là bây giờ nó mới bắt đầu nấu. Ê, không, tao sẽ nói câu này để xem phản ứng của mày. Tao không bấm nút nồi cơm mày ạ. Nè, chia sẻ cảm nghĩ đi. Ngon hoặc mai nhị. Yeah, đó là một ngày của mình. Nếu mà nói đây là một ngày typical của mình thì không phải, tại vì hôm nay trời rất là đẹp, thế nên là mọi người mới quyết định ra ngoài ăn trưa và sau đấy tiện thể đi siêu thị luôn. Thường thì những cái buổi gọi là social interaction của mình như này trong tuần rất là ít, có khi là cả tháng mình mới đi chơi 2-3 lần ý.
Tại vì hôm nay mình đã giao tiếp xã hội khá là nhiều rồi, thế nên là mình sẽ dành toàn bộ phần thời gian còn lại trong ngày để ở một mình. Cảm ơn mọi người vì đã xem video của mình. Mọi người nhớ nhấn like và subscribe cho kênh của mình nhé. Mình định chào tạm biệt mọi người một cách kiểu hớn hở và lảnh lót ấy, nhưng mà bây giờ giọng của mình nó đã rất là khàn rồi, tại vì hôm nay mình phải nói nhiều mà mình thì không quen nói nhiều tí nào. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau của mình nếu như có.